Chào mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của Golden Boost và ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau review Puma Future Ultimate Cage. Mẫu giày mà bây giờ khi mà nhớ đến phân khúc chúng ta sẽ không cần phải lên bảng điểm số nữa mà hãy nhớ theo giống như Ultra nha, đó chính là Ultimate, Pro, Match và Play theo thứ tự là phân khúc giảm dần và ngay bây giờ hãy cùng bắt đầu thôi. 241g trên chiếc size 40, nhẹ hơn chút so với đời trước nhưng thực ra đôi này tôi review bằng size 39 cơ và cân nặng của một chiếc size 39 là 237g anh em nha. Không còn là những giải chun và sợi dệt rõ ràng ở phần thân giữa, nhưng công nghệ sợi dệt được áp dụng trên upper vẫn là Fusion Fit 360 để tạo ra một cảm giác co giãn tốt, dễ dàng ôm theo form chân của anh em nha. Điểm nổi bật nhất trên đôi giày này chính là những miếng dán Power Tape. Bản chất nó là hai miếng nhựa mỏng được ép nhiệt để dính vào bề mặt upper. Liệu có tạo ra cấu trúc chắc chắn hơn khi trên chân không nhỉ? Lát chúng ta sẽ cùng xem nha. Trước đây thì Power Tape từng xuất hiện ở trên gót của Ultra nhưng chả có tác dụng gì. Cơ mà trên đôi Future này thì trước mắt là có thể thấy nó khá cứng cáp đấy. Phần sợi dệt của upper được chia làm hai phần. Thứ nhất là phần lưỡi gà liền kéo dài lên đến cổ giày. Nhìn ban đầu có vẻ hơi phèn nhưng mà khi trên tay rồi anh em sẽ thấy là nó có giãn tốt đấy. Và khu vực lưỡi gà khi căng ra, các sợi đan vào nhau cũng giãn ra, có thể nhìn thấy cả tất phía trong được luôn. Liệu không biết có bị rách ra theo thời gian không nhỉ? Tôi mong là không. Nhìn xịn sò thế này cơ mà. Phần thứ hai là khu vực đầu mũi và xung quanh chân được cấu thành từ một lớp vải lưới mỏng được phủ silicone. Khi mà mới đập hộp tôi thấy chất liệu này không quá mượt tay, nó hơi lì một chút, nhưng xét về tổng thể thì chất liệu này vừa có độ mềm vừa có độ gắt. Bên dưới upper đầu mũi vẫn có đệm nha. Future luôn hướng tới sự êm ái trên chân của người sử dụng. Và như thường lệ thì trên bản TF, những chiếc gai, những phần nhô lên trên bề mặt upper được hãng làm tù tù thôi, nó sẽ không được sắc nét như là trên bản MG, FG anh em ạ. Hình dáng đinh thì đã có khác với đời trước rồi, rích rắc hơn và có vẻ sẽ tạo ra nhiều hơn sự ma sát với mặt cỏ đây. Nhưng đinh và đế cũng đã khá mềm ngay từ ban đầu rồi nha. Khi ấn tay vào những chiếc đinh ngoài rìa cạnh, anh em có thể cảm nhận rõ điều đó. Ở đoạn gót của Ultimate này thì lại không show ra quá nhiều vào khu vực bộ đệm. Phần nhô lên thực ra cũng chỉ là một lớp không quá dày, bám lấy gót giày để tạo ra tính thẩm mỹ. Còn đệm trắng thì mới chỉ thấy một chút, đã tới phần đế màu cam luôn rồi. Chắc là hãng đã cho đệm vào trong và dùng đế dày để bọc lấy. Có một điểm mà Puma nhấn mạnh ở đây đó chính là bộ đệm được kéo dài lên đến tận khu vực chân trước, gần với đầu mũi. Bằng chứng chính là phần đế trước được khoét ra để anh em có thể nhìn thấy phần đệm trắng phía trong. Các hãng khác đa số đệm TF chỉ dừng lại ở phần thân giữa thôi, nhưng Puma đời trước cũng vậy. Xỏ vào tôi thấy hơi khó chút thôi, nhưng sau khoảng một trận là dễ, vì cái cổ này co giãn tốt, anh em cứ mạnh dạn kéo giãn nó ra là ok mà. Thân giữa của Future Ultimate ngay từ đầu đã bó hơn những đời trước rồi. Form giày được làm gọn lại hơn ở đây, đồng thời có nhiều miếng Power Tape để giữ cho giày không giãn quá nhiều. Kiểu này thì chắc chắn là form chân nào cũng phải thuần rồi đây. Nhưng tôi vẫn nghĩ đây là mẫu giày dành cho chân bè vì khu vực đầu mũi có nhiều khoảng không và nhìn là nó bè phết đấy chứ. Thế nên những anh em nào chân bè đừng ngại thuần giày nha. Mẫu giày này thì tôi phải đi giảm size anh em ạ. Tôi đã đi 40, 25,5 cm rồi nhưng mà thực sự tôi cảm thấy là trong chân nó vẫn cứ có khoảng không. Nó phồng mũi, nó thừa ngang và quan trọng nhất đó chính là cái cảm giác mà đầu mũi nó vẫn còn một tí nữa mà cái ngón chân của tôi chưa thể chạm đến được. Đi tập, đi quay. Thế là trong cả cái buổi tập đấy tôi cảm thấy rất là bâng khuâng ở cái khu vực này anh em ạ. Và quyết định cuối cùng là xuống size. Xuống size thì nó lại là quá hợp lý luôn. Vừa chữa được mũi phồng, nó lại vừa thỏa mãn được cái cảm giác là mũi chân chạm tới mũi giày của tôi nữa. Mẫu giày này tôi cần 2 trận để thuần và điều quan trọng là không siết dây để không bị bó quá. Trận đầu tiên đúng là bó căng thật, 15 phút nhức quá phải ra ngoài. Đến trận thứ hai thì khoảng cuối trận mới thấy mỏi, còn đến trận thứ 3 thì hết anh em ạ. Một lưu ý là anh em hoàn toàn có thể đi không dây trong 1 tới 2 trận đầu tiên để có cảm giác đỡ bó nha. Dòng Future này tôi thấy khá là thân thiện với gót chân của nhiều người đúng không anh em? Hình như tôi chưa gặp ai bảo bị xước gót với đôi này. Nhức gót thì có thể là do form chân anh em và cách chọn size, nhưng xước gót thì chưa. Upper mềm rồi thì cảm giác tôi đánh giá là rất xuyên suốt đó nha. Vì chất liệu upper từ đầu mũi tới hai bên thân giày đều cùng một loại chất liệu, nên việc cảm giác giày ôm và di chuyển theo từng bước chạy tôi thấy nó làm tốt hơn là đời trước. Lớp đệm ở đầu mũi sờ trên tay thì có cảm giác độ dày khá là giống với 1.3 và 1.4, nhưng khi trên chân tôi lại thấy mỏng hơn đấy anh em ạ. Cảm giác bóng có phần thật hơn. Đế thì cao nên ai mà quen mới xoay sở mượt được, còn ai mà đang đi đế thấp thì qua đôi này sẽ bị cồng kềnh và cần thời gian để thuần nha. Đệm gót êm cũng ngang bằng so với thiết kế cũ, nhưng như vậy cũng là quá đủ cho một người thích đế cao như tôi. Với phần đệm được kéo dài tới gần mũi giày, trải nghiệm chạy với Future Ultimate êm ái và thích chân anh em ạ. Có hơn đời trước không? Tôi đánh giá là có đấy. Khít mũi nên sút sướng anh em nhá. Tôi đi 40 mà hôm đấy nó cứ bị không thích chân, sút không quả nào ưng cả, thế đi về 39 thì phấn khích thực sự luôn và không có gì để chê trách ở đây hết. Tổng kết lại thì Puma Future Ultimate Cage có công nghệ mới, có thiết kế mới nhưng mà Puma vẫn giữ được phong độ của mẫu giày này và tôi đánh giá nó là một trong những mẫu giày đế TF ngon nhất ở thời điểm hiện tại. Puma Ultra mới là dòng tốc độ của nhà Puma nhưng mà thực sự là cái dòng Future này tôi cảm thấy nó có nhiều chất tốc độ hơn so với đời trước rồi nha.
Thứ nhất đó chính là phần thân giữa này nó làm gọn lại. Bên cạnh đó là được gia cố bởi những miếng power tape tạo ra cái sự chắc chắn ở đây. Với reviewer nước ngoài hoặc là một số anh em khác thì có thể đánh giá là cái công nghệ power tape này nó là một công nghệ vô dụng. Nhưng mà thực sự thì với trải nghiệm cá nhân của tôi thì tôi đánh giá là nó có đóng góp chung vào cái trải nghiệm bó hơn ở cái phần thân giữa, nó đàn hồi hơn và đem lại một cảm giác chạy sướng hơn. Cũng có những đánh giá thì cho rằng là cái power tape này nó sẽ giữ chắc chân anh em trong trường hợp mà anh em chơi giày này không dây. Nhưng mà cái việc chơi không dây thì tôi đã thử, mới thử xỏ và đi lại thôi tôi đã thấy nó không sướng rồi. Nó có thoải mái nha, gót thì không nhấc bởi vì là gót này rất là chắc luôn anh em ạ. Nhưng khi mà đi lại nó không có độ bó ở đây, cảm giác nó không sướng tí nào anh em ạ. Nếu anh em nào mà kiểu chân bé nhiều hơn chân tôi chẳng, thì anh em có thể tháo dây ra và thuần trong một trong hai trận đầu tiên, nhưng mà cái này thì tôi không khuyến khích lắm. Bộ đệm kéo dài tới phần chân trước này tạo ra một cảm giác thích thật sự, nhưng mà dù sao đi nữa tôi cũng đánh giá là nó chưa quá bùng nổ so với cả Z 1.4 Pro Cage. Bởi vì dù sao đi nữa thì Z 1.4 Pro Cage vẫn là một mẫu giày làm rất tốt trong việc là tạo ra một cảm giác chạy bon chân và sướng chân. Có một cái điều này khi mà xem video review anh em chắc chắn là rất muốn nghe, nhưng mà tôi phải xin lỗi anh em mất rồi. Đấy chính là tình trạng bám sân khi trời mưa, sân ướt của mẫu giày này. Thì trong những cái ngày mà tôi trải nghiệm cũng chưa có ngày nào mưa cả, thế nên là tôi chưa thể đánh giá được cái mảng này cho anh em. Vậy nên tôi xin phép nhờ những anh em nào đã trải nghiệm mẫu giày này ở trời mưa, sân ướt rồi, hãy để lại comment để cho những anh em khác biết cùng với nha. Vậy thì đời trước với đời sau thì nên chọn đời nào? Cá nhân tôi thì tôi không đánh giá đây là một cải tiến, đây chỉ là đời sau thôi. Bởi vì cái công nghệ áp dụng trên hai mẫu giày này nó cũng khá là khác nhau. Để mà đánh giá thì tôi đánh giá là mẫu giày này nó sẽ có đệm ở đầu mũi dày dặn hơn và cái chất sợi dệt của nó rõ ràng và nhiều hơn là cái mẫu đời sau nha. Cá nhân tôi cảm thấy 1.4 Pro Cage nó sẽ đem lại một cảm giác mượt mà hơn ở trên chân. Còn ở đôi này nó sẽ đem lại một cảm giác tốc độ hơn và chạm bóng có phần thật chân hơn và có phần gắt hơn anh em nhé. Cái này nó tùy thuộc vào cá nhân của mỗi người, ai thích trải nghiệm như thế nào mà thôi. Cả hai đều là những mẫu giày ngon cả. Chân tôi là dài 25,5 cm, ngang là 10,5 cm, đo khi đã đi tất và được tính là bè nhiều. Mẫu giày này tôi đi size 39 tức là 25,0 cm ở trên giày nha anh em. Giảm nửa size so với cả size Puma để ETF mà tôi thường hay đi. Và với tôi là một người thích hít mũi thì tôi chọn như thế này. Còn với anh em mà thích thoải mái hơn, anh em không muốn mũi chân chạm tới mũi giày thì em hãy cứ chọn theo true size, đó chính là số cm của chân của anh em bằng số cm ở trên giày. Và nếu như các bạn muốn mua mẫu giày này hay là nhiều mẫu giày khác tới từ các hãng Nike, Adidas, Puma, Mizuno thì địa chỉ cần ghé đó là cửa hàng Hùng Sport nha. Đây là một cửa hàng bán giày bóng đá chính hãng vô cùng uy tín, giá cả phải chăng, mẫu mã đa dạng. Ngoài ra có chính sách đổi size đổi mẫu cho anh em từ xa và chính sách trả góp cho anh em nữa. Link Facebook và link website là hungsportstore.vn tôi sẽ để ở dưới phần mô tả, anh em hãy nhớ bấm vào để ghé xem nha. Và trên đây là tất cả những đánh giá của tôi về Puma Future Ultimate Cage. Và nếu như các bạn có sở hữu mẫu giày này và có những đánh giá khác tôi, làm ơn hãy để lại ý kiến ở dưới phần bình luận để cho những anh em vào sau có cái nhìn đa chiều hơn về mẫu giày này nha. Và cuối cùng thì đừng quên thích video này và đăng ký kênh của chúng tôi để không bỏ lỡ những video nào ra mắt trong tương lai. Và ngoài ra, ở phía góc này các bạn có thể thấy là một danh sách phát các video review giày bóng đá chính hãng mà tôi đã làm từ trước. Hãy kích vào đó để xem thêm nha. Và bây giờ thì xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại anh em trong những video tiếp theo.